tư duy được định hình trong 4 năm học đại học để có thể là lựa chọn những cái nội dung nào mình nên chia sẻ. 4 năm học đại học nó sẽ dài. Nếu khoảnh khắc đó bạn vừa mở cái điện thoại ra và muốn tắt báo thức, không muốn đi học đúng giờ, thời điểm mà mọi người biết đến mình thông qua chương trình Ngôi Sao Chốt Đơn thì mọi người sẽ nghĩ là Yên Đan sẽ gắn bó với cái công việc sáng tạo nội dung cũng như là livestream bán hàng. Và khi mà mình thử sức ở cái lĩnh vực diễn xuất, mình không phải là một người gọi là có kinh nghiệm cũng như là dày dặn về diễn xuất, mình là một người hoàn toàn mới toanh mà mình còn đá chéo sân nữa. Cho nên là cái tâm thế mà sẵn sàng đón nhận những cái điều tiêu cực thì đối với Đan nó là bình thường. Ban đầu thì mình vui bởi vì mình cảm thấy tự do, nhưng mà có một khoảng thời gian thì Đan cũng cảm thấy khá là bế tắc trong cái việc là tự sắp xếp thời gian cho chính bản thân mình, đừng dùng những cái thành công ở ngoài kia để áp lên trên mình. Chào mừng các bạn đến với 30 and Beyond, tuổi 30 và hơn thế nữa, nơi mà chúng ta ngồi lại lắng nghe những câu chuyện truyền cảm hứng từ các cựu học sinh, sinh viên tiêu biểu nhân dịp Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh tròn 30 năm hình thành và phát triển. Tôi là Kim Tuyến và nhân vật khách mời đặc biệt trong tập phát sóng đầu tiên ngày hôm nay là một cô gái đạt danh hiệu quán quân cuộc thi The Shoppertainer và đồng thời là một diễn viên trẻ đầy ấn tượng với vai diễn trong bộ phim Đi Giữa Trời Rực Rỡ, Đỗ Yên Đan, cựu sinh viên trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh. Chào Yên Đan ạ. Chào Kim Tuyến, cho phép Yên Đan gửi lời chào đến các anh chị, các bạn cũng như là các em đang đón xem tập podcast đầu tiên của series ngày hôm nay. Đam mê, kiên trì và học hỏi không ngừng sẽ giúp chúng ta vượt qua mọi thử thách. Hành trình đảo qua của Đỗ Yên Đan chính là minh chứng cho câu nói ấy. Từ một cử nhân ngành quan hệ quốc tế, trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh, Yên Đan rẽ hướng táo bạo sang lĩnh vực sáng tạo nội dung và nhanh chóng tỏa sáng khi giành ngôi vị quán quân cuộc thi The Shoppertainer Ngôi Sao Chốt Đơn 2024. Không dừng lại ở đó, cô gái trẻ đến từ Đắk Lắk tiếp tục thử sức trong lĩnh vực điện ảnh với vai diễn ấn tượng trong bộ phim Đi Giữa Trời Rực Rỡ. Với nhan sắc nổi bật và lối diễn xuất tự nhiên, Yên Đan đã ghi dấu ấn trong lòng khán giả ngay từ những tập đầu tiên xuất hiện. Với Yên Đan, không bao giờ là quá muộn để khám phá bản thân và theo đuổi giấc mơ của mình. Sau khi trải qua một cái hành trình dài, thành công ở nhiều lĩnh vực khác nhau, thì không biết là Yên Đan thích khán giả gọi với cái tên là KOL, diễn viên hay là content creator? Thật ra thì đây là một câu hỏi khá là khó với Yên Đan, bởi vì là mình luôn không muốn tự đặt cái danh xưng cho chính bản thân mình, bởi vì mình quan niệm là những gì mình có thể làm được, mình có thể cống hiến được thì khán giả, người xem hay là khách hàng của mình sẽ cho mình một cái danh xưng phù hợp nhất ở trong lòng của mỗi người. Tuy nhiên á, thì đây là một cái số podcast và cũng có thể là các anh chị, các bạn dưới kia cũng chưa có biết mình là ai, thì mình xin phép được giới thiệu lại một lần nữa một cách đầy trang trọng và tự hào. Mình là Yên Đan, cựu sinh viên khoa quan hệ quốc tế, trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn. Hiện tại mình đang theo đuổi đam mê và ước mơ trong lĩnh vực sáng tạo nội dung, và cụ thể là những nội dung về nghệ thuật, làm đẹp và những cái dấu mốc tiếp theo thì chắc có lẽ là cho Yên Đan được chia sẻ sâu hơn ở phía sau của podcast. Và ở mỗi tập phát sóng thì ekip sẽ có chuẩn bị những cái hộp live box bí ẩn dành cho những khách mời, và ngày hôm nay thì trước mặt Yên Đan là 3 chiếc hộp và Yên Đan có thể trải nghiệm và mở để khám phá những cái bí ẩn ở bên trong. Sẵn sàng chưa ạ? Ok, rồi. Đã sẵn sàng. Xin mời Yên Đan mở chiếc hộp đầu tiên. Cũng hơi hồi hộp đó. Thôi mình chọn cái gần tầm tay mình nhất đi ha. Thì nó cũng giống như quy luật cuộc sống vậy đó, cái gì dễ thì mình làm trước. Nó là một cái tấm hình của mình. Khi mà nhìn tấm hình này thì Yên Đan nghĩ tới hình ảnh nào? Ok, vậy thì tấm hình này được chụp lại vào đêm chung kết của chương trình Ngôi Sao Chốt Đơn The Shoppertainer. Thì đây là một cái cuộc thi truyền hình thực tế nói về ngành bán hàng trực tuyến, bán hàng online. Cái lý do mà Yên Đan ghi danh tham gia cuộc thi này á, thì ai cũng sẽ hiểu, và cũng rất nhiều những cái bạn thí sinh ngoài kia ghi danh với mục đích là được chạm đến cái ngôi vị cao nhất. Nhưng mà với riêng bản thân Yên Đan á, thì mình có một cái mong muốn nữa, đó chính là mình sẽ trở thành một phần để giúp cái ngành nghề này được định vị rõ ràng hơn và có được cái góc nhìn văn minh và tích cực hơn. Nói về lĩnh vực livestream thì hầu như mọi người sẽ nghĩ tới câu chuyện là livestream hay là KOL, KOC chỉ là một công việc nhất thời thôi và nó không có tính ổn định. Thì như Yên Đan sẽ chia sẻ như thế nào về câu chuyện này? Là một người mà may mắn được
thừa hưởng cái triết lý giáo dục toàn diện, khai phóng và đa văn hóa, thì mình nghĩ là trong bất kỳ cái lĩnh vực nào á, thì chúng ta cũng có thể là trở thành một phần cá nhân để làm tốt, và cũng như là khiến cái ngành nghề đó được định vị và công nhận. Bởi vì là trong xã hội á, thì ngày nay có rất là nhiều những cái ngành nghề mới, những cái ngành nghề gọi là mang tính xu hướng, và song song với những ngành mà có cái sự bền vững á, thì cũng sẽ có những cái ngành nghề mới như vậy. Thì cái câu chuyện mà nó có đi xa hay không thì nó sẽ gắn liền với lại cái nhịp sống của thời đại. Giống như con người ngày nay, anh chị em chúng mình sẽ mua sắm online nhiều hơn, và đó là lý do tại sao những người trung gian, những người thứ ba là cầu nối giữa nhãn hàng và người mua, thì xuất hiện cái ngành nghề livestream bán hàng. Thì đối với Đan thì đây là một cái ngành nghề mới, khá là hữu ích, cũng như là nó nên được công nhận và thừa nhận nhiều hơn. Còn về cái câu chuyện là nó có sự bền vững hay đi xa á, thì nó cũng phụ thuộc vào mỗi cá nhân của chúng ta. Đó. Thì mình khiến cái nghề này nó văn minh hơn, nó hữu ích hơn, thì chắc chắn là nó cũng sẽ song hành trong đời sống của con người mình dài hơn và xa hơn. Vậy thì theo Yên Đan, những người trẻ mà muốn gia nhập vào thị trường này thì cần những cái yếu tố nào quan trọng? Thật ra thì điều kiện cần nó rất là đơn giản luôn. Để livestream bán hàng, để trở thành một nhà sáng tạo nội dung, hay là để trở thành một người được biết đến qua không gian mạng, cái này mình chưa nói về cái giá trị và lợi ích mà mình mang lại nha. Thì cái điều kiện cần á, nó rất là đơn giản. Mình chỉ cần một cái điện thoại, một cái điện thoại có kết nối mạng, mình ghi hình và mình chia sẻ quan điểm, hoặc là mình chia sẻ kiến thức, hoặc là bất kỳ những cái gì đó mà mình cảm thấy hay ho. Và nếu là nó trở thành hay ho trong mắt của mọi người thì ok, nó sẽ trở nên được nhiều người biết đến hơn, được phủ sóng rộng rãi hơn. Thì đối với Đan thì đây là một ngành nghề mà ai cũng có thể làm được. Tuy nhiên để làm nó một cách gọi là chỉnh chu, một cách có ích, hoặc là một cách thiết thực, thì nó sẽ là một câu chuyện dài hơn và xa hơn. Thì với riêng bản thân Đan á, thì mình quan niệm là đây vừa là một cái nghề, mà cũng vừa là một cái phương tiện để mình có thể thể hiện bản thân mình ra với thế giới. Mình có thể tạo ra được giá trị thương mại từ cái công việc đó, thì bản chất nó đã trở thành một nghề rồi. Còn làm sao để cho cái việc mà chúng ta thể hiện cái quan điểm thì nó giúp chúng ta thể hiện cái lý tưởng của bản thân mình, cái thông điệp. Và quan trọng thì đối với Đan thì Đan hướng đến cái chung, và hướng đến những cái giá trị phù hợp với thuần phong mỹ tục, phù hợp với thời đại, cũng như là đem đến cái sự tích cực cho mọi người. Yên Đan có thể chia sẻ thêm một xíu về những cái kỷ niệm khi mà mình tham gia livestream, hoặc là những cái kỷ niệm mà làm việc cùng với Phạm Thoại hay không? Thì mình cũng là một trong những người đầu tiên đón cái làn sóng TikTok Shop. Bởi vì trước đó thì mình sẽ thuần về chia sẻ những cái nội dung kiến thức và trải nghiệm ở trong cái lĩnh vực là mỹ phẩm của mình chẳng hạn. Và khi mà tham dự chương trình Ngôi Sao Chốt Đơn á, thì mình gặp anh Phạm Thoại với một cái tâm thế là sẽ luôn nhìn người khác có những cái điểm ưu tú gì để mình học tập. Thì mình rất là hâm mộ anh Thoại ở chỗ là hết mình với công việc, cũng như là luôn luôn sẵn sàng đón nhận những cái ý kiến trái chiều của dư luận, để từ đó hoàn thiện bản thân mình làm tốt hơn. Bởi vì nói thẳng ra thì Đan cũng là một người khá là yêu bóng vía. Như mọi người có bao giờ là mình đăng một cái ảnh lên mạng xã hội, xong rồi mọi người sợ là sẽ có người chê xấu, sẽ có người khen đẹp, hay nói chung là mình cũng hơi ngại đối diện với những cái ý kiến mà trái chiều, nó không theo đúng ý mình đó. Thì khi mà tiếp xúc với mentor Phạm Thoại của mình á, thì mình học được cái tâm thế nó dũng cảm hơn một chút xíu. Mình đối diện. Mình đối diện với lại cái nỗi sợ. Bởi vì là ở ngoài kia thì cũng sẽ có rất là nhiều người, và cái đối tượng khán giả cũng rộng lớn, nên là mình cũng không chắc chắn là mình sẽ làm hài lòng 100% số đông. Tuy nhiên thì vẫn nêu về cái câu chuyện là phù hợp với thuần phong mỹ tục, và đúng theo giá trị đạo đức và những cái giá trị chung mà chúng ta hướng tới. Và những cái phiên live của Đan á, thì gần như là mình bắt đầu cũng với một chiếc điện thoại và rất nhiều những cái sản phẩm trước mặt. Và tới thời điểm hiện tại thì mình may mắn là có những người cộng sự để hỗ trợ mình có thiết bị xịn sò hơn đó. Thì đang nghĩ là đó cũng là một cái quá trình dài, và có những cái phiên live đầu tiên mình không biết cách để tương tác với ống kính, bởi vì là
nói chuyện giữa người với người thì rất là dễ dàng. Hay là cái việc mà mình nói trước một đám đông, trước mặt những cái người mà có khả năng đẩy lại cái năng lượng cho mình thì nó sẽ khác. Còn cái việc mà mình nhìn vào ống kính và mình duy trì năng lượng từ đầu tới cuối, và mình phải tin là có người gì đó đang phản hồi mình, đang tiếp thêm năng lượng cho mình đó, thì ban đầu mình cũng thấy khó lắm chứ. Mình ngồi trước cái camera và mình nói một hồi, xong rồi mình lại rơi vô cái khoảng không vô định. Ví dụ như hai người nói chuyện thì người nói qua người nói lại, đúng không? Còn nói trước camera là không á, mình tung mà mình không có thấy ai hứng lại đó. Thì mình cũng phải tập cái thói quen là mình duy trì năng lượng, phân bổ năng lượng làm sao để người ta chịu ở lại cái phiên livestream của mình đó. Thì đó cũng là một trong những cái trải nghiệm hay ho mà đang học được. Bởi vì là ban đầu lên livestream thì rất là ngại, cũng không biết nói gì. Vì bình thường mình có quay video clip đi chăng nữa, mình không thích mình xóa đi, hoặc mình thích quá thì mình mới upload nó lên. Còn khi mà mình đã livestream, mình đã bấm cái nút phát trực tiếp rồi là sẽ có người xem mình liên tục và xuyên suốt, và mình phải giữ cái năng lượng đó, mình phải bơm cái năng lượng cho mình liên tục cho đến những cái phiên live mà dài nhất luôn, đúng không Yên Đan? Cái phiên live kỷ lục của mình là 14 tiếng đồng hồ. Và gần như là mình phải có mặt xuyên suốt ở trong khung hình. Ngay cả những cái hoạt động như là ăn uống hoặc là mình tiếp năng lượng cho mình đó, thì mình đều phải có mặt xuyên suốt, và mình đều phải đảm bảo rằng khán giả ngoài kia họ cũng đang theo dõi và họ cũng đang theo cái nhịp của mình. Và mình cũng cố gắng để giữ chân họ lại đó. Và song song với đó thì đằng sau cũng có rất nhiều người hỗ trợ điều phối kết hợp với mình. Tuy nhiên á, thì đây là một cái công việc khá là đốt năng lượng, và mình cũng phải có cái kế hoạch ngủ nghỉ sau đó nữa. Chứ Yên Đan cũng không phải là một người gọi là có một cái năng lượng siêu nhiên hoặc là một cái cổ họng siêu khỏe đó. Mình cũng phải liên tục chăm sóc những cái phần về thân tâm trí của mình sau mỗi phiên live. Và Kim Tuyến thắc mắc là với cái nhịp công việc nhiều như hiện tại, là vừa đi phim nào rồi mình vừa làm KOL, KOC, làm livestream kết hợp với các nhãn hàng, thì liệu đâu là khoảng thời gian để mà đang nạp lại năng lượng cũng như là tái tạo lại cái nguồn sáng tạo của mình để tiếp tục làm những cái nội dung tốt? Nhìn một cách tích cực á, thì cái công việc này gần như là chúng ta có thể tự chủ và sắp xếp được thời gian. Và trong cái khoảng thời gian vừa tốt nghiệp trường Đại học Khoa học Xã hội Nhân văn thì Đan cũng có một khoảng thời gian là mình trở thành một cô nhân viên văn phòng. Mình có 3 tháng đi thực tập và mình có 3 tháng làm việc chính thức. Thì mình cũng phần nào trải nghiệm được cái công việc làm full time 8 tiếng một ngày. Và với cái công việc hiện tại thì đúng là nó sẽ không có thời gian cố định. Nhưng mà sự thật cho đến bây giờ thì mình thấy là gần như là mình làm 24/24. Cho nên là mình ban đầu thì mình vui bởi vì mình cảm thấy tự do. Nhưng mà có một khoảng thời gian thì Đan cũng cảm thấy khá là bế tắc trong cái việc là tự sắp xếp thời gian cho chính bản thân mình. Và may mắn là đến thời điểm hiện tại thì mình cũng phần nào cân bằng và hài hòa. Và mình rút ra một câu chuyện là dù chúng ta có đi làm công sở, chúng ta có đi làm 8 tiếng một ngày, hay là mình OT thêm một chút xíu, hoặc là mình làm một cái công việc tự do hoàn toàn, thì bản thân chúng ta cũng rất nên có cái kỹ năng là sắp xếp thời gian, phân bổ cái nguồn năng lượng. Và còn về cái câu chuyện sáng tạo thì có thể đối với mọi người là sáng tạo là mình có một cái khoảnh khắc đó mình bùng lên, kiểu như là Eureka, đây rồi, bây giờ mình nghĩ ra cái này rồi, nó quá là hay. Và đang nghĩ là trong bất kỳ công việc nào thì cái tính sáng tạo nó cũng rất là nên có. Đừng nói gì tới cái công việc là sáng tạo nội dung. Tuy nhiên cái công việc càng sáng tạo thì đôi khi chúng ta sẽ càng mông lung, và mình càng thúc ép bản thân mình phải sáng tạo, phải mới hơn ngày hôm qua, thì nó lại là một cái gánh nặng, và đôi khi á, nó sẽ khiến cho mình bớt sáng tạo đi. Cho nên là đang nghĩ là mình phải định lượng, mình phải công thức hóa một chút xíu cho hai từ sáng tạo. Nó có thể là mình sẽ tạo cho mình một cái không gian đủ thoải mái để mình có cái sự sáng tạo đó. Thì đang luôn nghĩ là sáng tạo là một phần rất quan trọng. Tuy nhiên trong bất kỳ công việc nào không bao giờ có một cái công việc trong mơ mà mình yêu thích mọi khoảnh khắc mà mình làm hết. Có những thứ nó lặp đi lặp lại, có những thứ mình không có hề yêu thích. Thì cuối cùng nó là câu chuyện của kỷ luật, chứ nó không thuần 100% về sáng tạo. Mình chỉ đợi cho cái khoảnh khắc đó nó tới, mình chỉ đợi cho ý tưởng nó tới. Mà đôi khi mình nên có một cái công thức, hoặc là mình phải
hơi xét nét bản thân mình lại một chút xíu. Mình phải có một cái KPI chẳng hạn, chứ nó sẽ không thuần là cái câu chuyện là mình ngồi đợi để cảm hứng nó tới. Hay là có những ngày trời xanh nắng vàng thì mình làm việc năng suất. Có những ngày trời mưa bão, deadline có tới ngay trước mắt thì mình cũng không làm, và mình biện hộ rằng hôm nay tôi không có hứng. Thì đang nghĩ là câu chuyện đó Đang cũng đã từng mắc phải. Và nếu mà ở ngoài kia có những bạn trẻ nào mà cũng đang trong cái tình trạng tương tự như vậy, thì mình hãy xem xét lại một chút xíu là trong cái khả năng của mình có cái gì khiến cho mình thoải mái, mình thư giãn hơn, mình tạo cho mình một cái không gian để mình sáng tạo. Chứ đừng nên bị động và ngồi đợi cảm hứng tới. Thay vì đợi cảm hứng thì mình hãy chạy đi tìm cái cảm hứng đó. Yes, mình hãy tạo cảm hứng cho mình mỗi ngày. Không biết là Yên đang cảm thấy như thế nào ở những ngày đầu tiên bước chân vào đoàn phim và mình bắt đầu ở cái nhịp sống là diễn viên? Cái câu hỏi này rất là hay, vì mình nhận được khá là nhiều cái câu hỏi liên quan đến việc mà trong năm vừa qua thì Yên đang có thử nghiệm thêm một cái lĩnh vực mới, đó là diễn xuất. Mọi người có thể nhìn thấy là cô bé này cổ làm rất là nhiều thứ, cổ làm rất là nhiều những cái lĩnh vực khác nhau, và cũng không biết là phải gọi cô như thế nào, hay là cô có chuyên môn đến đâu. Thì đối với Đang á, cái công việc diễn viên và cái bộ phim đầu tay mà mình tham gia á, nó cũng xuất phát từ cái niềm đam mê và nghệ thuật mà mình đã dung dưỡng một cách bản năng thôi, là từ những cái hoạt động văn nghệ ở trong trường. Thì như mọi người cũng đã biết hoặc không biết thì trường Đại học Khoa học Xã hội Nhân văn có câu lạc bộ văn nghệ xung kích CKT, và Yên Đang cũng là một cựu thành viên ở trong đội múa. Và trong suốt 4 năm đó thì cái tâm hồn nghệ thuật của mình nó dung dưỡng song song với cái lúc mà mình lên giảng đường, mình học những kiến thức từ thầy cô. Thì cái khoảng thời gian mà Yên Đang sinh hoạt trong câu lạc bộ nghệ thuật, nó cũng đã phần nào giúp Đang cân bằng cái cuộc sống nè, cũng như là kết bạn nhiều hơn, và có một cái tình yêu với nghệ thuật. Và ngay cả cái việc mà tham gia diễn xuất đối với Đang nó đều là tình yêu nghệ thuật mà Đang đã dung dưỡng trong suốt những năm. Và cụ thể là từ năm đầu tiên mình bước chân vào mảnh đất thành phố Hồ Chí Minh theo học tại trường Khoa học Xã hội Nhân văn. Không biết là cái giai đoạn mà Yên đang bắt đầu với bộ phim Đi Giữa Trời Rực Rỡ, thì ở cái vai diễn Lục Bình Như thì Yên đang nhận được gì sau vai diễn đấy? Đầu tiên là Yên đang nhận được một cái giá trị mà mình có thể nhìn nhận rõ nhất và ngay lập tức luôn. Đó là cái khả năng bước ra khỏi cái vùng an toàn của mình. Bởi vì là cái thời điểm mà mọi người biết đến mình thông qua cái chương trình Ngôi Sao Chốt Đơn, thì mọi người sẽ nghĩ là Yên Đang sẽ gắn bó với cái công việc sáng tạo nội dung cũng như là livestream bán hàng, trở thành cầu nối giữa nhãn hàng và khách hàng chẳng hạn. Đó. Và khi mà mình thử sức ở cái lĩnh vực diễn xuất thì đầu tiên đó chính là mình tự khen thưởng bản thân mình một chút xíu, vì đã vượt ra khỏi cái vùng an toàn, cũng như là mình chuẩn bị cho mình một cái tâm thế là sẵn sàng nhận những cái nhận xét dù là không mấy tích cực chẳng hạn. Bởi vì cái điều này mình phải thẳng thắn thôi. Mình không phải là một người gọi là có kinh nghiệm cũng như là dày dặn về diễn xuất, mình là một người hoàn toàn mới toanh, mà mình còn đá chéo sân nữa. Cho nên là cái tâm thế mà sẵn sàng đón nhận những cái điều tiêu cực ấy, thì đối với Đang nó là bình thường. Nó không quá gọi là bi quan, bi đát đâu. Mà thậm chí là mình sẽ nhìn nhận nó dưới một cái góc độ là mình cởi mở và mình hoàn toàn sẵn sàng tiếp thu. Thì Đang nghĩ là chính vì cái yếu tố đó cho nên là Đang vẫn có thể ngày qua ngày mình sẵn sàng bước chân vào những cái công việc mới. Mình sống thức thời nè, mình tận dụng những cái cơ hội đến từ những cái ngành nghề khá là mới. Đang có nghĩ rằng nghệ thuật diễn xuất là cách để mà mình khám phá và thấu hiểu hơn về nội tâm của mình hay không? Thật ra cái vai diễn đầu tay của Đang là một cái hình tượng mà mình chưa bao giờ hướng tới ở ngoài đời thật luôn. Đó là làm tiểu tam. Thì làm sao để có thể nhập vai một cái cô tiểu tam mà trộm vía là được mọi người lắng nghe và đón nhận. Mình không nói là cái cô này đúng nha, những cái quyết định và hành động của cô này đúng. Tuy nhiên á, thì khi mà nhận cái vai tiểu tam này thì đang có một cái khoảng thời gian, một cái không gian để tìm hiểu là lý do và động lực nè, cũng như là gần như là mình sống trong cái cuộc đời của cô đó. Mình phải biết là
những cái gì cô ấy phải trải qua, hoặc là cô suy nghĩ cái gì mà dẫn đến cái hành động là trở thành tiểu tam. Bởi vì là nếu mà là cái tôi cá nhân của Yên Đan, Yên Đan không bao giờ chấp nhận cái chuyện đó. Nhưng mà làm sao để mình tin là cái việc mà trở thành tiểu tam của mình nó chính đáng khi mà mình hóa thân vô nhân vật á. Mình phải sống hết mình với cái vai diễn đó. Đúng rồi. Thật ra thì cũng sẽ có nhiều những cái công cụ về mặt chuyên môn để mình có thể đào sâu. Nhưng mà ở thời điểm đó mình không phải là một người quá mạnh về chuyên môn trong việc diễn xuất. Cho nên là mình sẽ trở về với những cái vốn sống của mình. Và trong cái triết lý thứ 3 đó chính là đa văn hóa. Nó cũng có một cái ý là tôn trọng sự khác biệt. Thì trước tiên là mình không có được đánh giá cái việc tiểu tam là sai. Không, cái này em không có khuyến khích khán giả làm vậy nha. Nhưng mà với bản thân mình, khi mà mình tìm hiểu về cái vai diễn đó thì mình phải mở lòng ra để mình chấp nhận. Ok, bạn quyết định như vậy ha. Thì những gì ở trong quá khứ khiến bạn quyết định cái điều đó. Thì đang nghĩ là cái việc diễn xuất nó không chỉ giúp mình hiểu về bản thân của mình đâu, mà nó còn có khả năng là giúp mình đồng cảm và thấu hiểu hơn khi mà mình tiếp xúc với lại nhiều người hơn chẳng hạn. Có khi nào Yên đang cảm thấy mệt mỏi cho cái việc mình xây dựng hình ảnh của một người công chúng trên mạng xã hội hay không? Đang nghĩ là không chỉ cái công việc gọi là một người công chúng ở trên mạng xã hội, chúng ta mới phải xây dựng nhân hiệu cho bản thân của mình. Đó, chẳng hạn như là những bạn trẻ mà mình đang học đại học, mình cũng sẽ phải xây dựng nhân hiệu. Mình rải CV nè, mình đăng tuyển lên LinkedIn nè, để cho nhà tuyển dụng biết đến mình. Thì đó đều là câu chuyện xây dựng nhân hiệu. Và đâu đó thì giữa cái việc là tự vẽ lại chân dung của chính mình và chọn ra những gì mà mình phải kể ra ngoài, đôi khi nó cũng sẽ có những cái hơi khó khăn. Chẳng hạn như là bản thân đang là một người cũng khá là cảm xúc cũng rất là nhiều những cái hỉ nộ ái ố, nhưng mà mình không chọn đem những cái điều tiêu cực lên trên mạng xã hội. Thì đó là cái cách mà chúng ta có được một cái tư duy chắt lọc những cái nội dung nè, cũng như là cái tư duy phản biện và tự đánh giá những cái quyết định mà mình chuẩn bị làm. Thì đang nghĩ là đang may mắn được học trong môi trường của Đại học Khoa học Xã hội Nhân văn, và đang có một cái khoảng thời gian để được ươm mầm với lại cái triết lý giáo dục của ngôi trường mình. Nên là đang nghĩ là mình khá là may mắn vì mình có một cái tư duy được định hình trong 4 năm học đại học để có thể là lựa chọn những cái nội dung nào mình nên chia sẻ, và có cái khả năng đào sâu. Bởi vì là ở nhân văn thì sẽ hơi đặc thù một chút xíu là chúng ta sẽ không có học thuần về những cái kỹ năng cứng, mà đôi khi nó là những cái kỹ năng mềm, những cái khả năng làm việc teamwork chẳng hạn, làm việc theo nhóm, những cái khả năng về tư duy phản biện. Thì đang rất là may mắn vì trong suốt 4 năm học đó thì đang được trau dồi những cái kiến thức về tư duy, về cả cái kỹ năng mềm cho chính mình. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với chiếc live box thứ 2 của ekip chuẩn bị. Liệu có phải là một tấm hình không? Hay là tung ra kiểu một bài nhạc hay là pháo hoa? Để cái này, trong này Kim Tuyến sẽ nhờ ekip mình để thêm hiệu ứng nha. Ôi, lại là một tấm hình. Đây ạ. Đây là tấm hình mà Yên đang tốt nghiệp tại trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn. Đúng rồi, đây là cái trang phục màu cam huyền thoại. Mà bất kỳ sinh viên nhân văn nào nhìn vô là cũng biết hết trơn. Đây là cái hình được chụp vào năm 2019 khi mà Yên đang là cử nhân của khoa quan hệ quốc tế trường Đại học Khoa học Xã hội Nhân văn. Khi mà Yên đang nhìn thấy tấm ảnh này thì mình nghĩ ngay tới điều gì vào thời điểm đó? Thì cũng như bao người thôi. Cái lúc mà mới tốt nghiệp thì cũng bắt đầu là loay hoay trăn trở, vì là trong 4 năm vừa rồi mình theo đuổi cái việc là qua môn nè, rồi mình tham gia câu lạc bộ nè, rồi mình tăng cái điểm rèn luyện nè. Nói chung là trong cái giai đoạn đó mình có những cái mục tiêu ngắn hạn trước mắt, và tới cái lúc mà tốt nghiệp là mình chính thức trở thành một cái lực lượng lao động trong xã hội rồi. Bây giờ mình phải làm gì để mình có lương, mình có thu nhập mỗi tháng, hoặc là mình làm gì để mình giúp ích cho gia đình, cộng đồng. Đó, lúc đó là cũng suy nghĩ trăn trở rất là nhiều. Thì thật ra mà nói trong 4 năm học nhân văn thì đang không phải là một người có điểm số cao nhất, không phải là thủ khoa hay là á khoa hay là một người giữ điểm số top đầu ở trong lớp.
Nhưng mà ngược lại thì mình là một người khá là năng nổ và gần như là mình sợ bỏ lỡ rất là nhiều. Mình có đi làm ở ngoài này, mình lên giảng đường học nè, mình tham gia câu lạc bộ nè, hay là bất kỳ những cái hoạt động thiện nguyện, văn nghệ nào đó, mình đều quăng mình vô trong đó và mình năng nổ với nó hết. Nên là khi mà được hỏi là cái việc mà tốt nghiệp với tấm bằng khá giỏi chứ không phải tấm bằng giỏi thì mình có buồn không, thì mình nghĩ là mình quá tham lam khi mà mình nghĩ là mình buồn á, bởi vì là mình nhận được rất nhiều. Mình nhận được rất nhiều những cái trải nghiệm, những cái kinh nghiệm đó, không chỉ từ việc là học ở trên giảng đường. Vậy nếu như mà được quay trở lại thời sinh viên để thay đổi một điều gì đó thì Yên đang nghĩ là mình muốn thay đổi điều gì? Thì có lẽ là cái câu trả lời đang đã có ở trong cái câu trả lời trước đó rồi. Đó chính là mình không có gì tiếc nuối hết, bởi vì là mục tiêu ban đầu của mình đó chính là được trải nghiệm và được học nhiều hơn là những cái kiến thức ở trên giảng đường. Thì đồng nghĩa với việc là mình phải đánh đổi. Mình sẽ không có một cái tấm bằng giỏi, mình không có thể trở thành thủ khoa đầu ra, nhưng mà mình vẫn tiếp thu được kiến thức chuyên môn, mình vẫn cầm trên tay được tấm bằng, và mình có được rất nhiều trải nghiệm từ những hoạt động phong trào, từ những công việc làm part time bên ngoài của mình trong suốt 4 năm mình là sinh viên. Bởi vì ở thời điểm đó thì đang nghĩ là mình chưa định nghĩa được mình là ai hết, và để định nghĩa được thì mình sẽ phải làm rất là nhiều thứ, mình quăng mình vào nhiều trải nghiệm khác nhau để cuối cùng mình trả lời được câu hỏi là mình là ai và mình đem tới được cái gì cho bản thân, cho gia đình và cho xã hội của mình. Vậy thì bên cạnh câu chuyện về kiến thức nè, về kỹ năng nè và về thái độ, thì câu chuyện về ngoại hình cũng là một yếu tố, cũng là một dạng năng lực. Vậy thì nếu được chia sẻ thì Yên Đan sẽ chia sẻ điều gì cho các bạn sinh viên để rèn luyện cái loại năng lực này? Đầu tiên á, thì với góc độ cá nhân, Yên Đan không phủ nhận cái sức mạnh về ngoại hình. Tuy nhiên là trong mỗi ngành nghề khác nhau sẽ có một cái yêu cầu nhất định và nó sẽ chiếm một cái phần trăm nhất định. Ví dụ như là cái nghề của Đan là một người xuất hiện ở trên mạng xã hội, một người được mọi người biết đến thông qua những cái outfit nè, những cái vẻ bề ngoài, thì tất nhiên nó sẽ chiếm cái phần trăm cao hơn. Nhưng mà không có nghĩa là những cái công việc văn phòng hoặc là những cái công việc mà không xuất hiện phía trước ống kính thì không cần cái sự chỉnh chu đó nha. Tại vì đang định nghĩa cái đẹp đó là cái cách mà mình tự chăm sóc bản thân mình từ bên trong lẫn bên ngoài, làm sao cho mình trở nên chỉnh chu, tươm tất nhất có thể. Thì đó là một cái phần rất là quan trọng ở bất kỳ ngành nghề nào. Và nếu mà để gửi gắm cho những bạn sinh viên ngoài kia á, thì Đan sẽ muốn gửi đến một cái thông điệp là hãy luôn chăm sóc và trân trọng không chỉ là cái bề ngoài đâu mà còn là sức khỏe nữa. Bởi vì là chúng ta sống trong một cái thời đại mọi thứ nó quá nhanh, và nhiều khi là mình không có kịp chậm lại để mình nghỉ ngơi, hoặc là mình cho mình một cái khoảng để mình chăm sóc bản thân mình. Thì đừng quên là dù có bận rộn tới đâu cũng phải chăm sóc bản thân nè. Đó, cũng phải chăm sóc cho sức khỏe cũng như là tinh thần của mình nữa nha. Chăm sóc sức khỏe tinh thần và chăm sóc sức khỏe cơ thể. Chính để xác. mà mình luôn có năng lượng, mình phát triển mỗi ngày. Chính xác, bởi vì là cái năng lượng nó sẽ toát ra từ bên trong. Và cả cái cách mình chọn ra trang phục này, mình xuất hiện trước nhà tuyển dụng, mình xuất hiện trước một đám đông, thì nó sẽ đều đại diện cho mỗi chúng ta đó, dù là ít hay nhiều. Rồi, bây giờ thì hành trình của chúng ta cũng đi gần đến phần kết rồi. Còn chiếc hộp thứ 3 thì bây giờ chắc mời Yên Đan mở luôn chiếc hộp thứ 3. Ok. Đây. Rồi, và đây là chiếc hộp cuối cùng của ngày hôm nay. Chắc chắn sẽ là một tấm hình, nhưng mà thôi để Kim Tuyến coi trước nha. Rồi, đây là một tấm hình mà Kim Tuyến nghĩ là thời sinh viên ngày nào Yên Đan cũng phải xuất hiện ở cái khu vực này và thể hiện những cái động tác này. Sảnh D. Thì đó, có một truyền thuyết, một câu nói là cứ 1 mét vuông sẽ có một đội văn nghệ ở sảnh D. Khi mà Yên Đan qua từng cái hành trình phát triển của mình, từ một cô sinh viên khoa quan hệ quốc tế, rồi tới diễn viên múa, rồi tới diễn viên phim, thì có bao giờ Yên Đan cảm thấy chùng bước hay không? Và liệu đó khi mà đối mặt với những khó khăn như vậy thì Yên Đan giải quyết như thế nào? Tấm hình này thì gợi nhớ cho Yên Đan là Yên Đan của phiên bản năm 18 tuổi.
rất là mạnh dạn để thử những điều mới. Nhưng mà thật ra thì Yên đang ở phiên bản hiện tại cũng vậy à. Rất là thích khám phá những điều mới. Và gọi là có áp lực không thì có chứ. Mình không biết được là mình cố gắng nhiều như vậy thì mình sẽ gặt hái cái gì, và những cái điều mà mình gặt hái được nó có chính xác là những điều mình cần không. Đó, đôi khi ai cũng có một số những cái mông lung khủng hoảng vậy hết trơn á. Và đang thấy là độ tuổi nào thì mình cũng sẽ bắt đầu trăn trở, bắt đầu tự hỏi, bắt đầu suy nghĩ về bản thân mình thôi. Vậy thì thời điểm là sinh viên, Yên Đan đã từng suy nghĩ cái hình ảnh, cái giao diện của mình ở năm 30 tuổi sẽ như thế nào chưa? Có bao giờ hình dung không? Cái lúc mà 18 tuổi thì mình có một cái ước mơ đơn giản thôi, là mình kiếm được tiền. Bởi vì trước đó mình không có kiếm tiền, mình đi học thì mình nghĩ là cái hành trình làm người lớn nó sẽ gắn bó với cái việc là mình đi làm, mình có thu nhập, mình kiếm được tiền, mình có sự thịnh vượng cho bản thân, hay là xa hơn thì mình có thể là phụ giúp hỗ trợ cho gia đình. Và Yên đang ở thời điểm hiện tại thì mình cũng hướng đến cái sự thịnh vượng, nhưng mà nó sẽ ở một cái góc độ rộng hơn, thay cho việc là nó chỉ về tài chính thôi. Và mình cũng có một số cái mình cũng có nhiều cái ngã rẽ ở trong suốt cái hành trình làm nghề của mình. Và thành thật mà nói thì mình chưa bao giờ có một cái chân dung cố định của Yên Đan phiên bản năm 30 tuổi. Và nếu mà Yên Đan có đi tuyển dụng, có đi apply một cái công việc mà nhà tuyển dụng hỏi là bạn sẽ hình dung hình ảnh của mình trong vòng 5 năm tới như thế nào, thì nói thật, mình không có một cái bức chân dung quá là cố định đâu. Mình là chính mình cứ trọn vẹn ở từng khoảnh khắc của mình đi qua, đúng không? Chính xác. Nhưng mà không có nghĩa là mình cứ ở đó và mình trôi theo dòng đời nha. Bởi vì là mỗi giai đoạn mình sẽ có lúc phải đánh giá lại, mình vẽ lại cái bức chân dung, mình thêm thắt những cái nét này nét kia. Và Yên đang nghĩ là Yên đang có cái độ nhạy cảm với lại thời đại khá là cao. Bởi vì là mình nắm bắt một cái công việc mới, một cái công việc mà thuộc về sáng tạo nội dung, nó đi liền với cái thời đại khi mà con người tiêu thụ nhiều cái nội dung ngắn ở trên mạng nè, thế giới trở nên phẳng hơn nè, và thông tin trở nên là càng ngày càng nhanh, càng ngày càng đẩy mạnh trong cái tốc độ lan truyền chẳng hạn. Đó. Thì mình nghĩ là bản thân mình khá là nhạy cảm, khá là thức thời. Cho nên là mình chưa bao giờ có một cái hướng đi quá là cố định. Tuy nhiên nó sẽ luôn có một điều không bao giờ thay đổi, đó chính là cái giá trị, cái thứ mà mình muốn đạt được nó phải đồng bộ hóa với lại cái giá trị của xã hội, và nó đừng có đi ngược lại với thuần phong mỹ tục, với pháp luật Việt Nam. Lỡ một ngày nào đó tình cờ gặp một bạn sinh viên, bạn đang chênh vênh, đang không biết định hướng và không biết đi như thế nào, thì Yên Đan sẽ nói điều gì? Yên Đan sẽ chúc mừng bạn. Bởi vì là chính những cái giai đoạn mà Yên Đan chênh vênh á, thì Yên Đan mới ngồi lại và đánh giá là bây giờ mình cần thứ gì, và những thứ mình đang làm mỗi ngày nó có phục vụ cho cái mục tiêu trước mắt của mình không. Nên là đang nghĩ những cái khoảnh khắc mà mình mông lung thì mọi người bình thường hóa cái việc đó đi. Mỗi ngày mình lên mạng mình thấy những cái tấm gương gọi là học giỏi, vượt khó, làm giàu, những người thành công trong cái lĩnh vực mà mình đang theo đuổi, thì họ cũng đã có một cái giai đoạn rất là dài, và không có một cái bài podcast, một cái bài báo nào có thể kể được trọn vẹn về cái câu chuyện của mỗi cá nhân hết. Cho nên là đừng dùng những cái thành công ở ngoài kia để áp lên trên mình. Đó, mình chỉ cần là ngồi lại xem cái khoảnh khắc đó mình đang có những cái khúc mắc, khó khăn gì, và mình tỉnh lại một chút xíu để mình nhận ra là những cái mình đang làm nó có hướng đến cái mục tiêu mà mình đang đi không, về ngắn hạn hay là cả về dài hạn luôn. Không biết là Yên Đan có những cái dự án hoặc là những cái dự định nào trong tương lai mà mình muốn hoàn thành không? Trước mắt thì Yên Đan có một cái dự án phim, và mình lại tiếp tục được tham gia và cống hiến cho nghệ thuật với tư cách là một diễn viên. Còn về tương lai xa hơn thì Yên đang ấp ủ một cái chuỗi những cái nội dung nó liên quan đến văn hóa. Bởi vì là đây là một cái thứ mà mình đã được
học, được dung dưỡng trong suốt 4 năm tại trường Khoa học Xã hội Nhân văn và còn là 4 năm học thực tế ở trong trường múa Thành phố Hồ Chí Minh nữa, thì đang có một cái ước mơ, đó chính là đem đến những cái giá trị, những cái chất liệu của người Việt Nam mình. Ví dụ như mọi người có thể thấy là những cái điệu múa Trung Quốc, những cái bài nhạc, những cái cử động thông qua những cái video clip rất là uyển chuyển ở trên mạng xã hội. Và ngoài kia cũng có rất nhiều những cái dịch vụ dạy múa Trung Quốc cho người Việt Nam. Thì phần nào đó mình thấy hơi bị xúc động. Bởi vì là tại sao Việt Nam mình rất là giàu đẹp và văn hóa như vậy, chỉ nói riêng về chất liệu múa thôi thì chúng ta có rất nhiều những cái dân tộc anh em, và mỗi dân tộc sẽ có một điệu múa riêng, và nó còn có câu chuyện gắn liền với lại cái đời sống xã hội, văn hóa gia đình tập thể ở đằng sau nữa. Thì khi mà xem đến những cái lớp học múa Trung Quốc cho người Việt Nam thì mình thấy hơi bị tự ái nha. Và Yên đang hy vọng rằng cái dự án sắp tới của mình sẽ phần nào đó đặt một cái viên gạch đầu tiên để các bạn trẻ có thể là hứng thú hơn với văn hóa dân tộc và tìm hiểu, phát huy và lan tỏa nó rộng hơn. Cảm ơn Yên Đan rất là nhiều. Và vừa rồi chúng ta đi qua 3 chặng hành trình, thì không biết là Yên Đan còn điều gì muốn chia sẻ cho các bạn sinh viên, cho những người trẻ này hay không? 4 năm học đại học nó sẽ dài. Nếu khoảnh khắc đó bạn vừa mở cái điện thoại ra và muốn tắt báo thức, không muốn đi học đúng giờ. Nhưng mà nó sẽ cực kỳ ngắn khi mà các bạn đã trải qua nó rồi, đã học xong nó rồi, đã đi qua nó rồi mà tiếc nuối vì mình còn thiếu cái này cái kia, mình đáng lẽ phải làm thêm cái này cái kia đó. Cho nên nó là lời khuyên của một người mà đã đi qua chặng đường đại học, thì đang mong rằng các bạn sẽ tận hưởng cái cuộc sống sinh viên của mình, tận hưởng những cái phút giây mà chúng ta cảm thấy hơi đắn đo một chút xíu về tương lai. Nó cũng là những lúc mà để mình hiểu thêm bản thân của mình hơn, mình vẽ lại chân dung của mình, và chúc cho các bạn sẽ luôn gặt hái được những cái thành công tương lai, ngay cả khi các bạn đang học và làm đúng nghề, hoặc là các bạn học một nghề này và làm một nghề khác, miễn là nó luôn có ích cho xã hội và nó hướng đến những cái giá trị về cộng đồng. Cảm ơn Yên Đan rất là nhiều vì đã dành thời gian để tham gia 30 and Beyond ngày hôm nay. Và Kim Tuyến cũng xin chúc Yên Đan có một hành trình rực rỡ hơn nữa và hoàn thành được những cái dự án mà mình đang ấp ủ sắp tới. Cảm ơn các bạn đã quan tâm và theo dõi podcast ngày hôm nay. Kim Tuyến tin rằng các bạn đã có thêm cho mình những cái góc nhìn, và các bạn sinh viên cũng sẽ mở thêm cho mình nhiều cái định hướng trong tương lai, và hy vọng là các bạn sẽ quan tâm và theo dõi podcast. Xin chào và hẹn gặp lại.